Lạy Chúa Giêsu, xin cho con nghi thức rằng tập mạnh thể thánh của con gồm về người đòi, chiếc áo nằm xuống đổ gồm về người trần truồng, thì bạc con rất giàu gồm về người yếu đuối. Lạy Chúa, có bao nhiêu con dư mà chẳng đủ, có bao nhiêu con lãng phí bên cạnh những Nazaro thượng quân, có bao nhiêu con hưởng lợi dường sức tối đau của người khác, có bao nhiêu con định mua sắm dù chẳng có nhu cầu. Con hiểu rằng nguồn gốc của sự bất công chẳng ở đâu xa, nó nằm ngay nơi sự khép kín của lòng con. Lạy Chúa Giêsu yêu dấu vũ trụ trái đất và hành tinh của nó là quà tặng của Chúa cho mọi người có quyền hưởng dụng. Chúa để cho sự chênh lệch thiếu hụt vì muốn chúng con san sẻ trong nhau. Thế giới còn nhiều người nghèo đói, làm điều chúng con cất giữ quá nhiều điều cần giữ. Xin dạy chúng con biết làm giàu cho nhau nhờ sống chia sẻ.